Mua lại gói 799 à? Ale. Em bị buồn mồm ấy chứ không bị đói. Không bị buồn mồm ấy. Trang làm miếng bánh mì cho nó buồn mồm. Chủ yếu là buồn mồm thôi. Chứ không đói sao, vừa ăn cháo lúc 9 giờ ấy. Bị buồn mồm ấy. Sao bác khuya nó phải sát cái Đồ nghề quá đấy. sao vứt mẹ trong cái này. Cái gì? Cái thuốc thang của nó. Nếu hiểu sao để sát chán vậy luôn. Nó còn để mỗi bên một lọ thuốc nó chứ. Vừa em phải bảo nó Chồng chân cúng à? tự nhiên làm cho bà nó thêm bừa bộn thôi. Bên kia rộng rãi thoải mái có được cái gì đâu. Làm kiếm cái rổ giá gì để như Phương kìa. Còn nó vào một hộp đấy. Đừng vào. Giờ hơn rồi.